Hello mọi người, mình là Anh Hằng Nguyễn, Realtor, khu Houston, Texas và những thành phố lân cận. Wow, hôm nay đi cà phê Trung Nguyên, soft opening, đi mua cà phê trước khi làm open house in Sugarland, Texas mà có cái line up kinh khủng không mọi người. Cà phê này bán 7,5 đồng một ly, uống cũng khá ngon. Cái line up nó dài kinh khủng đến ngoài đường và cũng khó kiếm đậu xe nữa. Very good coffee nha mọi người, nếu mà chưa thử thì đến trải nghiệm nha. Mình đang thử cái matcha cream cà phê Trung Nguyên. Very good cà phê Vietnamese coffee. Anyone who's available hôm nay nhớ ghé cà phê Trung Nguyên and come and see me at the open house in Sugarland, Texas. Coi phone number and address in this ad nha. Come and see me at the open house in Sugarland, Texas. 2 căn nhà, 2 houses, one 350 and one 724,000. Thank you for watching. Trên cao thì việc cần làm là baby, are you ready? Better